Okay, let's do task 3 now from Byte Entrance Exam. Okay, task 3. Picture a set where Paul looks at Sally, but Sally looks at Steve. We know that Paul is married, but Steve is unmarried, okay? Bây giờ mình động từ to picture is a verb to picture. Mường tượng ra một cái bộ nơi mà Paul nhìn vào Sally, nhưng mà lại Sally lại nhìn vào Steve. Chúng ta biết rằng Paul đã cưới, nhưng mà Steve thì chưa có cưới. Bạn sẽ bình luận vào cái câu này. How would you comment in a statement? In this scene, there's one married person looking at unmarried person. Is it true, false, or can be determined? Bạn sẽ bình luận vào câu này như thế nào? Trong cái cảnh này, trong bối cảnh này, có một cái người đã cưới nhìn vào một người chưa cưới, thì bạn bình luận câu này như thế nào? Đúng, sai hay là không thể xác định được? Think carefully about this one. Trong bối cảnh này có một người đã cưới nhìn vào một người chưa cưới. C can be determined. Determined, nhớ âm hai nha. Determined. Actually, the question, this answer, the answer is true. I can prove it to you. Đúng là câu trả lời là true nha. Tại vì thực sự nó như thế này. So we know Paul is married, right? Steve is unmarried, but we don't know about Sally. So it means we have to split into two different cases. Mình không biết được Sally là có cưới hay chưa, nhưng mà mình biết Steve và Paul rồi. Cho nên mình sẽ chia ra hai trường hợp. In case that Sally is married, what would happen? So Paul married looks at Sally married, but then Sally looks at Steve, which is unmarried. So in this case, what do you see? In this case, there is one married person, which is Sally, looking at an unmarried person with Steve, right? Trong cái bối cảnh này thì ít nhất nó phải có một cái người là Sally là đã cưới, nhìn vào cái người tên Steve là chưa cưới, đúng không các bạn? Tức là cái này nó nghiệm đúng. So this one is true, isn't it? So in case that Sally is unmarried, what would happen? So Paul married looks at Sally, unmarried, look at Steve, unmarried. Nhưng mà cái trong trường hợp này nó vẫn như vậy, nó cũng có ít nhất một người married nhìn một người unmarried mà. In this case, you have Paul married, look at Sally, unmarried. So this becomes true, you know. This was proven true. So, what is your answer? In both cases, it's all true, isn't it? Cả hai trường hợp đều đúng thì là đương nhiên là true rồi. So, for this kind of question, you need to put cases, you know. Trong những cái trường hợp này các bạn đều phải đặt trường hợp ra hết. Okay, let's do task 5 now. Task 4, sorry. A sequence of number A1, A2. Sorry. Yes. Cái câu ở trên đó là một người đã cưới và nhìn một người chưa cưới, đúng không? Đúng rồi. Thì cũng có một trường hợp có một người như vậy, nhìn vào một người như vậy. What's the đâu problem? Ở trên, nếu mà ở trên thì một người đã cưới nhìn một người chưa cưới, là Sally á hả? Chính xác luôn. Rồi, hiểu rồi. Cái trường hợp 1 á, thì là Sally married nhìn vào người Steve là unmarried nè. Còn trường hợp 2 thì là Paul nhìn vào Sally cũng là married nhìn vào unmarried. Đúng không? Cho nên cả hai trường hợp đều true cả. So in both cases they are true, okay? Yes. Okay, task 4. A sequence of numbers A1, A2, A3, etc. is defined as follows. Một cái chuỗi số, bây giờ số A1, số A2, số A3, A4, A5 gì đó vân vân, được định nghĩa như sau. A1 is 0, A1 is A2, it's 1. AN is equal to 3 times AN minus 2 plus AN minus 1
plus 2. When n is bigger than 2, khi mà n nó lớn hơn số 2 á, ví dụ 3, 4, 5, 6 gì đó, thì công thức này nó sẽ được áp dụng. So when n is bigger than 2, this formula is proven true. And you have to define the value of A5, mà phải tính được cái giá trị A5. So please do it now. Thì có phải là nó kêu tính A5 thì A5 sẽ bằng là 3 lần cái A3 cộng với cái A4 cộng 2 không các bạn? So we know that A5 is 3 times A3 plus A4 plus 2, isn't it? Vâng ạ. Okay, but in this case we don't know A3 and A4 yet. We have to find them. Phải tìm A3, A4 đã. But of course you have to find A3 first. So A3. Đó, có A3, A4 rồi đó. A3 sẽ bằng 3, A4 bằng 8, right? Yes. And of course, A5 will be equal to 3 times A3 plus A4 plus 2 will be 19. equal to 3 times 3 plus 8 plus 2. So you have 16, isn't it? Wait, 19, isn't it? Yeah. 19 mới đúng. It's 19, yeah. So the answer is 19. 19 mới là câu trả lời đúng nha. Yeah. Okay, good. Okay, let's do task 5 now. Miss Liz, can you read task 5, please? First day of June, a farmer bought a big number of chicken and let them stay on a big open field. Big, cái big nó kéo dài chút xíu. Stay on On a the big big. open field. Stay on a big open field. During the following nights, a small group of foxes. During the following nights. During the following night, a small group. Small, cái chữ Small. o là o kéo dài nha. O là o kéo dài. Tall, small, o kéo dài. A small group of foxes Killed and ate 10%. Killed and ate 10% of the chicken every night. The farmer noticed the destruction only after the number of chicken has decreased below the half of initial number. The initial number. The initial number. On which day of June On did which this day of happen? June this happened. Bây giờ vào cái ngày đầu tiên của tháng 6, tức là ngày 1 tháng 6 á, một người nông dân đã mua một cái lượng lớn con gà và để chúng ở trên một cái cánh đồng lớn như vậy, mở tan hoang vậy. Trong những cái đêm sau đó, during the following night, trong những cái đêm sau đó, tức là đêm ngày 2 tháng 6, ngày 3 tháng 6, ngày 4 tháng 6 gì đó, một cái nhóm mấy con cáo nó đã giết và nó ăn thịt 10% của những cái con gà này mỗi đêm. Thì cái người nông dân này phát hiện ra cái sự hủy hoại này chỉ sau khi số lượng gà nó đã rơi xuống bên dưới một nửa cái số ban đầu. Hỏi vào ngày tháng 6 nào điều này diễn ra?
This is my logic, okay? Nếu bạn nào mà có ra được ngày 8 tháng 6 không? Dạ, có. Right, so the night of the 2nd of June, the following night, during the following night, it means the 2nd of June onwards. Những cái đêm tiếp theo đó tính là từ ngày 2 tháng 6 trở về sau. Cho nên cái đêm ngày 2 tháng 6 á, thì chúng ta còn 90% đúng không? Yes. Đêm ngày 3 tháng 6 thì còn 80. Và cứ như thế thì chúng ta sẽ thấy được là đến đêm ngày mùng 7 tháng 6 là nó ăn hết, nó còn có 40% thôi. Nhưng mà mãi sáng cái ngày mùng 8 tháng 6 người nông dân mới nhận ra được. Đúng không các bạn? Tại vì Yes. đến ngày sáng mùng 8 tháng 6 ông mới nhận ra còn có 40%, tức là dưới một nửa. Only until the morning of the 8th of June does he notice that he has below the half of the initial number, you know. So he noticed. So what is this means? On which day of June did this happen? This means the farmer noticed the destruction. Ngày tháng 6 nào điều này diễn ra, điều này tức là điều gì? Tức là cái điều mà người nông dân nhận ra được cái sự hủy hoại này. So it's morning of the 8th of June, right? Yes. So it's the 8th of June, the farmer noticed. Okay, so task number 6. Please do this. Các bạn ra được 8 người không? You got 8 people, no? Yes. Đúng rồi, bây giờ cứ lấy cái số 12 cộng số 27 trừ cho cái tổng số những người đã học cái gì đó là 31, nó còn là 8 người. Just take 12 plus 27 minus 31, you have 8 people. Right. Let's do task number 7. Okay, Tấn Anh, can you read this one? A small. Yes. A small software employs 5 No. persons. A small software company employs 5 persons. A small software company employs 5 persons. The salary of the manager was higher than the salary of the programmer, but not as good as the salary of the software architect. The software tester was Tester, ST. The software tester. tester. Tester, ST.
Tester. Tester. Chứ không phải tester. Tester. Yeah. The software Tester. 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 The software tester was The- better paid than the sales engineer. The software tester was better paid than the sales engineer, but a But a bit bit worse than the programmer. a bit worse than the programmer. List the employees in order from highest to lowest Highest to lowest. With Respect to their salaries. respect to their salaries. You can use abbreviation Abbreviation. AEMPT in your answer. Yeah. Ok, bây giờ một cái công ty phần mềm nhỏ đi, thuê có 5 người thôi, thì cái lương của cái người quản lý M á, nó sẽ cao hơn cái lương của cái người lập trình viên P, nhưng mà nó không tốt như là cái lương của cái người software architect, là cái người kiến trúc phần mềm á, cái người mà thử phần mềm tester được trả lương tốt hơn cái người mà kỹ sư sales, nhưng mà lại một chút xíu tệ hơn là cái người programmer. Bây giờ list ra danh sách những người nhân viên từ cái người được trả lương cao nhất đến người được trả lương thấp nhất. So we have done something similar, you remember? Yes. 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 AMPTE. So AMP, and we have programmer P, better paid than T and then E. So we have AMPTE, right? Yeah. Very good. Okay, question task 8. Task 8.
My answer is 300. Okay, how much money would I start with if in spending a fifth and then a fifth of the remaining amount, I had altogether spent $72. Nếu mà bây giờ tôi bắt đầu với bao nhiêu tiền? Nếu mà giờ tôi chi tiêu 1/5 cái số tiền đó và sau đó là chi tiêu 1/5 của số còn lại thì tổng lại tôi đã chi được 72 đồng, 72 euro. So let's say consider the amount of money I start with as X, okay? Coi cái lượng tiền tôi có bắt đầu bằng chữ X đi. So basically a fifth, which is 0.2x plus 0.2 times 0.8 of x is 72. Do you agree with this one? 1/5 của lượng còn lại, tức là cái lượng còn lại nó sẽ là 4/5 đúng không? Xong bằng nhân 1/5 nữa. So the remaining amount after I spend a fifth is gonna be 4/5, which is 0.8. And then times a fifth of that, it's 0.2. So you have this. So you have 0.2x plus 0.16x equal to 72. So after all, you're going to have 0.36x equal to 72. So x is, how much is x then? I forgot. I think it's about 200, isn't it? Yes. 32 divided by 0.36. Yeah, $200, isn't it? Đó, 200 đồng, 200 euro. Okay, let's go to task number 9 now. A string function s is defined as follow. Một cái hàm theo sau chuỗi được định nghĩa như sau. Một hàm chuỗi s được định nghĩa như sau. A is a string of character. N and M are positive integer numbers. A là cái chuỗi những cái ký tự. A lớn là cái chuỗi ký tự. N và M đều là những cái số thực, những cái số nguyên dương nha. Like for example, S, A and M returns M character substring starting from the n character of original string A. Ví dụ S, A and M nó trả lại cho mình cái gì? Nó trả lại cho mình một cái sau chuỗi phụ substring mà nó có chứa M, sau chứa M ký tự. Và nó bắt đầu từ cái ký tự thứ n của cái đoạn A lúc ban đầu. Like for example, S, city of Helsinki. You know, Helsinki is the capital city of Finland, right? Thủ đô Finland đó. City of Helsinki. Lấy cái ký tự thứ tư và lấy 6 ký tự. So from here, from the fourth character, you take 6 of them. So you would end up with Jof Hell, right? Strings can be connected together with function sum or plus. Những chuỗi có thể được kết nối lại cùng nhau với lại cái hàm số, với lại cái hàm số cộng nó lại. For example, tram plus bus equal to tram bus. So the question is, which string would you get from this? Mình sẽ nhận được sau chuỗi nào từ cái đống này? Thầy nói lại bài này giùm chị với. You need me to do again? Yeah. Bây giờ nó giống như vậy nè. Bây giờ nhìn với example đi. Bây giờ nó cho một cái chuỗi như vậy. Cái con số 4, số 6 này nghĩa là gì? Tức là nó lấy từ cái ký tự thứ tư của cái sau chuỗi này. Tức là 1, 2, 3, 4 nè. Cái này là ký tự thứ tư nè. Và nó lấy 6 ký tự đếm từ đó. Cho nên nó sẽ là 1, 2, 3, 4, 5, 6.
thì kết quả nó trả về nó sẽ là Job Hell, đúng không các bạn? Thì các chuỗi có thể được kết nối cộng lại cùng nhau cùng với function dấu cộng giống vậy. Ví dụ như là nguyên đống này nó cộng lại, nó cộng ra cái sau chuỗi gì cuối cùng. Đó, mình cứ nhìn vào cái công thức, mình cứ nhìn vào cái này mình sẽ giải được thôi. Just look at here, you can answer that. Don't worry. em yes. Just let them do it. Ok, bây giờ mình xử lý mấy cái bên trong ngoặc trước đã. Just let's solve the one inside of the bracket first, okay? So S mobile 23 should give you OB, right? OBI, right? Yes. S mobile thì tính từ thứ tự thứ hai, mình cộng đến 3 thứ tự nữa, tức là ra OBI, OB. S programming 54, programming 5 and 4 should give you RAM RAM, right? Yes. As wizard 33 should give you ZAR. And then you combine all of them three together, you get to the end. Nối ba cái nó lại với nhau nó sẽ là OB Ramza. So as OB Ramza 63 should give you MMZ, right? MMZ, right? Yeah. That's the answer. Yeah, MMZ. Câu trả lời là MMZ. MMZ or MMZ, yeah. Is it understandable? Yes, understand. Good, good. Now let's we have a bigger one. Now task 10. A bit harder, okay? Notation A. Okay, let me just read this one. Notation A equal to B means that the variable gets value B. Bây giờ cái biểu đạt là biểu thức là cái A 2 chấm bằng B, có nghĩa là cái biến số variable nó sẽ lấy được giá trị của B. For example, A two dots. What is the two dot? I think colon. I think equals 7 means that the value of variable A will be 7. As well as A equal to A plus 1 means that 1 is added to variable A's O value. Bây giờ ví dụ như là cái A 2 chấm bằng 7 đi, có nghĩa là cái giá trị của biến số A á, nó sẽ là 7. Cũng như nếu mà A 2 chấm bằng A cộng 1 á, tức là bây giờ mình cộng thêm cái số 1 vào cái giá trị cũ của cái biến số A. So follow the logic of following flowchart. Chúng ta có một cái biểu đồ theo đường dẫn như sau. Chúng ta phải theo cái biện luận của nó. To find what value will be printed in the end. Để tìm được cái giá trị nào sẽ được in ra ở lúc cuối cùng. Like for example, it begins, we have A equal to 1, B equal to 1, okay? And then you have to change value B. Lúc đầu mình bắt đầu là A bằng 1, B bằng 1, đúng không? Nhưng mà ngay cái khúc này thì là mình phải thay đổi giá trị biến số B. B mới sẽ bằng B cũ cộng A cũ cộng 1. So the new B will be old B plus old A plus 1. And then you will have to consider, is A smaller than 10? Đến lúc này là mình phải cân nhắc là liệu A có nhỏ hơn 10 hay không. If no, it's not smaller than 10, you have to write the value of B and that ends there. Nếu mà cái A lúc đó nó không có nhỏ hơn 10 á, thì mình phải viết ra giá trị biến số B sau cùng và mình kết thúc ở chỗ đó. But if A is smaller than 10, yes, then you have to recalculate the value A. Nếu mà A nó vẫn nhỏ hơn 10 thật sự, yes á, thì mình phải tính lại cái giá trị biến số A mới.
So the new A will be A plus 3. Giá trị A mới sẽ bằng A cũ cộng với 3. And then you have to go through the flow chart to this step again. Phải trả về cái bước này. And then you have to find the new value of the variable B and then go and then just go around like this until A is no longer smaller than 10. Okay, so you can write B. Nó sẽ đi trong cái dòng lặp này đến khi nào mà cái A nó không còn nhỏ hơn 10 nữa, nó chỉ còn no thì mình mới kết thúc, mình viết ra B thôi. Thì nó hỏi giá trị nào sẽ được in ở khúc cuối. Which value will be printed in the end? Okay, please do it. $26. Yeah. Sure about that? Oh well, let me just make it this way. Yes, let's make it this way. It's easier, I think. At least for me. Rồi các bạn, chúng ta hãy giải nha. So, let me just choose something. Ok, bây giờ nó như thế này. Let's start with A equal to 1, B equal to 1, okay? So, we have 1, 1 to start with. And then we move to the next step. What do we have? We have to calculate the B, you know, but A is still 1. Đến bước này thì là A nó vẫn 1 nha. But the new B equal to old B plus A plus 1. So 1 plus 1 plus 1. So the new B will be 3, isn't it? Cái B mới sẽ bằng 3 đúng không các bạn? Nhưng mà cái A cũ vẫn bằng 1. And then you have to consider A smaller than 10. Yes, so you have to calculate the A again. So the new A will be the small a plus 3. So new A will be 4 and 3, isn't it?
And then you have to come back to this step. Isn't it? Now, so until here, we have A, which is 4. But you have to calculate the B again. Phải tính cái B lại lần nữa. So the new B will be the old B 3 plus A is 4 plus 1. So the new B will be 8, isn't it? Cái B mới sẽ bằng 3 cộng 4 cộng 1, đúng không các bạn? Yes. Nó ra là 8. So you have to consider, okay, A is still smaller than 10. So yes, A nó vẫn nhỏ hơn 10 cho nên vẫn phải tính lại A. So you still have to calculate the A again. So the new A will be 4 plus 3 is 7. 7, 8. But then you still have to go back to this once again. And let me choose another color. It's easy. Okay, until now, A is still 7, 7. but you have to calculate the B again. So B will be 8 plus 7 plus 1 is going to be 16, isn't it? Yes. But then A is still smaller than 10, so you still have to calculate A again. So the new A will be 7 plus 3 is 10. 10, 16. But then you still have to go through this one again. Isn't it? You have to go through this step again. Oh, moment please. Let me use another color. You have to calculate the B again, you know. So A is still 10. But B will be 16 plus 10 plus 1, so it's 27, isn't it? 27 đúng không mọi người? Yes. Yes, but now A is not smaller than 10 because it's already 10. Nó đã 10 rồi, nó sẽ không nhỏ hơn 10 nữa. So no. So you have to write B, which is write 27, isn't it? Yeah. 7. So the answer will be 27. Mình phải viết ra cái số B cuối cùng nó là số 27. Đó, mọi người hiểu bài này không? You understand this one? Yes. Good. Okay. All right. Okay. This is motivation letter and written English language skill. There's nothing that can help us here. I mean, nothing I can help you now here. Let's move on to what's this? Oh, it's just an answer, explanation. Câu trả lời thôi mà. Okay, so we all end those things. We can move on to logical reasoning skill. Okay, bây giờ mình qua cái phần về logical reasoning skill đi. Okay. So we can deal with this file first. Logical reasoning skill sample. Cái file nhỏ hơn các bạn. Logical reasoning skill sample. Okay, let's do this one. Logical problems 1. Read the following statements. Okay. If the first two statement is true, the third statement is what? Is it true, false or uncertain? Nếu mà hai cái câu đầu là đúng đi, thì cái câu thứ ba là gì? Đúng, sai hay là không chắc chắn?
false. Of course it's false. If Tanya is older than Eric and Cliff is older than Tanya, it means Cliff is the oldest, isn't it? Nếu mà Yeah. Tanya già hơn Eric mà còn Cliff còn già hơn Tanya nữa, tức là Cliff là người già nhất cái đống này, thì không thể nào mà Eric già hơn Cliff được đó. There's no way that Eric is older than Cliff, so this is false, okay? Yes. Không thể nào luôn á, nó là false. Okay, logical problem 2. He uncertain. Uncertain, isn't it? Các bạn đã được uncertain không? Bây giờ tất cả các hoa tulip trong vườn của dâu đều màu xanh dương. Tất cả các hoa hồng ở vườn của dâu đều có màu đỏ. Nếu mà hai câu này đúng đi, thì liệu có phải tất cả mọi hoa trong vườn của dâu đều là không xanh thì đỏ không? Lỡ đâu nó trồng những cây khác nữa thì sao, đúng không mọi người? Nó có Yeah. những màu khác thì sao, đúng không? What if Zoe have other kind of flowers? It can be other colors, you know, so it's uncertain. Nó không chắc chắn được điều này. So it's uncertain. Okay, so let's find letter and symbol series 2. Fill in the blank in the middle of the series. Điền vào cái khoảng trống trong giữa cái sâu chuỗi này mà tức mình tìm quy luật á. Find the rules of these things. C. ISS, right? Yeah. Okay, C, D, E, F, G, F, V, H, I. I, So M, O. so it should be I something. Yeah. M N O P Q R S. S. So it should be ISS, yeah. Tại vì mỗi một ký tự nó cách nhau hai chữ cái. cái chữ cái. Cho nên sẽ là ISS thôi. Okay, try this one. The same thing. C. S T U V W. So it should be V something. Yeah. And then C D E F G H I. Cho nên sẽ là VI gì đó đúng không? Yes. VIJ actually. Okay. Wait a moment, VIJ, yeah. Okay, what number should come next? Số nào sẽ tiếp theo? Tìm quy luật thôi mà.
B. Yes. Okay. 7 plus 3 is 10. 10 minus 2 is 8. 8 cộng 3 bằng 11. 11 trừ 2 bằng 9. 9 cộng 3 bằng 12. 12 trừ 2 bằng 10. Yes, so the answer should be 10. So the answer should be 10, yep. Okay, this series, what number? C. 25. 21 minus 1 is 21. 22 minus 1 is 21. 21 plus 2 is 23. 23 cộng 23 trừ 1 bằng 22. 22 cộng 2 bằng 24. 24 trừ 1 23. 23 cộng 2 bằng 25. Nó theo quy luật như vậy. Okay, 25. Okay, series again, but it's more difficult. Have you found the rules yet? Tìm được quy luật của các bạn. C. Nó đơn giản lắm. 2 cộng cộng 13 13 bằng 15. 15 cộng cho 26 bằng 41. 41 cộng 39 bằng 80. Các bạn thấy quy luật chưa? So basically 2 plus 13 times 1 is 26. So it's 15. So basically 15 plus 13 times 2 will be 41. 41 plus 13 times 3 will give you 80. So what's the final answer? 80 plus 13 times 4 is equal to 80 plus 52. It's 132. 132. Yeah. 132, right? Okay, ranking. Xếp hạng. Five.
So what is your answer? How many people participated in the marathon? If his rank from top is 14, it means that there are 13 people before him, right? 25 người. Yes. Nếu mà hạng của ảnh từ bên trên đếm xuống là 14, tức là trên ảnh có 13 người. 3 người. And from bottom is 12. It means below him there are 11. So 25 tức là người. dưới ảnh sẽ là có 11 người. So 13 plus 11 and then plus him, you will have 25 people. 13 cộng 11 và cộng với ảnh nữa, nó sẽ ra được là 25 người. So 25 people, isn't it? Yes. All right. Dice, cái con xúc xắc. Which digit will appear on the face opposite to the face with number 4? Bây giờ cái mặt mà nó đối diện với cái mặt số 4 á, nó sẽ có số nào xuất hiện? Số 4. Số 4. No, that's incorrect. Đáp án đúng là số 3 mới đúng nha. Okay, so you know that this is face number 3, isn't it? 1, 2, and then 5, 6 has to be next to number 3. It means that only number 4 is the opposite of number 3, right? Yes. Nhìn cái số 1, 2, 5, 6 này nó đều cạnh cái số 3 này, chứng tỏ là 4 mặt xung quanh đều là những số này 1, 2, 5, 6 cả. Tức là cái mặt đối diện nó sẽ là số 4. Cho nên theo đề là gì? Chữ số nào xuất hiện ở cái mặt đối diện cái mặt số 4, tức là mình phải điền vào số 3 mới đúng nha. So the answer is number 3. The answer is number 3. Now alphabet test. Which of these words come last in the dictionary? Từ nào sẽ xuất hiện cuối cùng trong từ điển? B. Actuate, right? Yes. Actuate, because M N O P Q R S T, so T should be the last one. Cái T sẽ là cái cuối cùng, cho nên phải là actuate, nó nằm cuối cùng mới được. Okay. Right, I think that's it for this file. We can move on to this one, Logical Practice Finland here. Mình sẽ học toán trong vòng bao nhiêu buổi thầy? Say again? What do you say? Mình sẽ học toán trong vòng bao nhiêu buổi vậy? Nếu mình nhớ không lầm thì còn khoảng bữa ngày Mai. ngày mai là mình phải xong cái này hết rồi. Ngày mốt là qua cái đề hồi tháng 2 gì đó. Chắc có thể là bữa ngày mai xong, mà tuần sau 2 buổi nữa là xong, I think. Yeah. Các bạn hỏi thầy Phúc thêm. Yeah. You need to ask Mr. Tony about math, okay? Alright, let's do this one. 4 out of 5 visitors.
20%. 20%, isn't it? Yes. Okay, 4 out of 5 visitors are female. It means 1 out of 5 is male. So that is 20%. 1 trên 5 là male thì đó là 20%. Of course, 20%. Okay, let's try this one. A. Read carefully these things. Cái giá một sản phẩm được gia tăng một khoản là 25%. Giá gốc của sản phẩm là $100. Thôi hỏi là cái calculation nào sẽ sản sinh ra cái giá mới? Which calculation yield the new price? So of course it's 1.25 times 100. Đương nhiên rồi, nó ra 125. Will be $125. Okay, let's do this one. Okay, a company's employees work in 3 teams. Bây giờ 3 đội đi, một công ty. Đội 1 có 6 người nữ và 2 người nam. Đội 2 có 4 người nữ, 3 người nam. Đội 3 có 4 người nữ và 2 người nam. Nếu một người được chọn ngẫu nhiên từ toàn từ mỗi đội đi, thì cái xác suất là cả 3 người được chọn đều là nam hết là bao nhiêu? Các bạn nhớ không? Cái này phải nhân nhau nha. You need to multiply them together. So team 1, 6 female and 2 males. So you have to choose 2 males out of 8 people, right? Right. Mình phải chọn là 2 người nam trong tổng cộng 8 người trong cái đội này. Tức là xác suất 1/4. So team 2 you have to choose 3 males out of 7. Phải chọn 3 người nam trên 7 người. So 3 out of 7. Team 3, 4 females and 2 males. So you have to choose 2 males out of 6 people. So that is a third, 1/3. So in order to choose one person randomly from each team, and they are all males, you have to times them together. So what do you have?
1/28, right? 1/28 đúng không các bạn? Vâng. Ba có nhân nhau thôi. Để có 3 xác suất, 3 sự kiện này đều sẽ diễn ra cùng lúc. Alright, so let's do this one. Ra được nhiêu mọi người? Nếu ra được 5.26 là đúng á. If it's 5.26, that's the answer. So let's say that now you have to shorten the working hours by 5%, which means now you work only 95% of the 40 hours, isn't it? Bây giờ giảm giờ làm việc 5%, tức là bây giờ mình phải làm 95% của cái số 40 tiếng, tức là 38 tiếng, so 38 hours. 95% của 40 tức là 38 tiếng á. Dạ. Okay, so now you work 38 hours, but you still have to produce the same output. So it means you have to work more efficiently. Bây giờ bạn làm có 38 tiếng thôi, nhưng mà bạn vẫn phải sản sinh cùng một cái output, một cái lượng làm việc như vậy. Tức là bạn phải làm việc hiệu quả hơn. So let's say that okay, let's say that you produce, okay, let's say that you produce 100 products per hour, okay? Giờ coi như mình sản sinh 100 sản phẩm một giờ đi. So to produce the same output, so 40 hours times 100 has to be equal to 38 hours times the new output. No, I mean it's the new products per hour. Tức là 40 cái ban đầu nhân cho 100 sản phẩm thì nó phải bằng là cái 38 giờ cộng nhân với lại cái mà số lượng mình làm được trong một giờ mới không? So the new ones will be 40 times 100 divided by 38. So you have to make like 105.26 products per hour now. So working efficiency has to increase by what? Efficiency increase by 5.26%, right? Tại vì lấy cái số này mình chia cho cái 100 ban đầu đó, nó sẽ ra được chừng này. Tức là cái chỗ này là cái phần trăm tăng lên nè. This is the increase in efficiency, 5.26 something, right? Do you agree with my calculation?
Yes. Good. All right. Please do this one. What is half a percent of 50? C. Zero. Rất nhiêu mọi người? Một nửa, 1% của 50 là nhiêu? Half a percent of 50. So let's take half a percent. So a percent means 1%, which means 0.01, right? So half a percent will be 0.5%, which is 0.005. So half a percent of 50 will be 50 times 0.005. So it will arrive at 0.25, isn't it? Yes. 0.25. 0.25. Okay, now let's continue.
Nghe cô C 20. It's $20. Yeah. Wow, that's very little. Partner A gets 6. Partner B gets 3/4. Partner C gets 25. So it means that partner C gets 1 minus a 6 minus a 4th. It will be 12 over 12 minus 2 over 12 minus 9 over 12. You get 1 over 12. Partner C nhận được có 1/12 à. And it means $25. So total would be $25 times 12. So you get $300. So partner A gets a sixth of that, right? 1/6 sau đó. So it means 50, isn't it? 50 đô chứ. Không có gì sai các bạn. I think something wrong in the way you do it, I think. Sorry? Do you agree that 50? Suy ra 1/6 từ 1 Yes, has to be a way. 12/12. 4. Bạn em đang lost. There's a problem with your calculation, right? Okay, fine. So it's gonna be $50, right? 50 đô thôi. Okay, let's try this one. C 132. Well, 132, right? Yes. So first original price was 100 and then increased by 10%, so it means times 1.1, and then increased by 20%, so it means 1.2. So the final price after all the increases 132, 132. Wait, yeah. Let's try this one. D 43. 43%? How much percent is the price increase altogether? So the same thing. Let's say that we start with $100, okay? So the price product increased by 30% times 1.3, and then again increased by 10%. So you get 143. They ask how much percent did the price increase altogether? Cái giá gia tăng tất cả lại là bao nhiêu phần trăm? So this one divided by 100 will give you 43% increase, right? Right. 43% gia tăng. Okay, this is one of the most difficult question.
And so far nobody has been able to solve this. I don't know, but this question seems really weird. Có 5 người ở một bữa tiệc và đã có một cái tỷ lệ phần trăm 50% rằng một trong số họ, Bill, đã mang bệnh Covid, một cái bệnh mà nó có 80% xác suất lây nhiễm như là cái kết quả của những tình trạng ở cái bữa tiệc đó. Anna mới gặp một trong 5 người đó ở một cái bữa tiệc giống như vậy 4 ngày sau đó. Hỏi xác suất xấp xỉ mà cổ bị dính bệnh là bao nhiêu? So far I have no idea how to do this one basically because none of our calculation yield the result. Không có cái kết quả, không có cái nào mình tính ra được mấy cái kết quả này luôn á. It's weird. Ok, các bạn đã giải được không? Dạ không. Don't worry about this one because nobody has been able to solve this. Bạn nào có chat GPT thử bỏ này vô coi nó giải làm sao.
Yeah, nó sẽ ra con số hình như là lớn nhất á, 58%. you choose like the biggest number. Yeah, because COVID is not something simple, you know. Surely she got infected somehow. So I think 58, yeah, maybe. Now, let's do this one. Nghe được chưa mọi người? Tỷ giá hối đoái bây giờ tỷ giá đổi tiền bây giờ là 1 euro bằng 1.2140 dollars. 1 Great Britain pound sẽ bằng chừng này dollars. Hỏi giữa cái euro và cái Great Britain pound là bao nhiêu? Các bạn nhìn vào tất cả câu trả lời nó là 1 euro bằng bao nhiêu á, thì nó sẽ cho cái gợi ý là mình sẽ làm như thế nào. So all the answer they say 1 euro equal to something. That is the clue to how to solve this one. So let's just say that all the answer has GBP, which means you have to find a way to eliminate the dollars. Tất cả các câu trả lời đều có GBP nè, đều có euro, tức là nó không hề có cái dollars, tức là mình phải làm sao mình loại được cái đô la ra.
So let's say you start with €1 equal to $1.2140, right? Is that true? So it means Yeah. €1 equal to 1. Okay, so I'm trying to eliminate $1 here. So we know 1 GBP equal to $1.3464. So how many GBP will be equal to $1? So $1 will be equal to 1 times 1 divided by 1.3464. Nhân chéo chia ngang. So 1 divided by 1.3464 should give you the number 0.7427 GBP, isn't it? Now, back to €1 equal to 1.2140 USD. So it means that €1 equal to 1.2140 times 1 USD, isn't it? $1, nhân $1, and then you can substitute $1 in there. Mình thay thế cái $1 bằng cái GBP vô. So €1 will be equal to 1.2140 times $1 is 0.7427 GBP. So what's the answer? $0.9017 GBP. Đó, mọi người hiểu cách làm chưa? Mình làm sao mình loại trừ được cái đô la thôi. Just try to find a way to eliminate the dollars. So the answer is here. 0.9017 á. Yeah. Simple, Thì right? cái bài kia Sorry? nó ra 42 thôi ạ. What? You found Cái bài 42? vâng. Okay, how can Cái you find it? How can you find it? Okay, let's see now. Let's see how you find it. em dùng cái ấy thôi, em paste cái kết quả vào bên chat đấy thầy. Oh, I see. Given that there are 50% probability that Bill's carrying COVID, the probability Anna get co-infected is okay. 50% times 80 is equal to 40%. Okay. However, this is only probability that she got infected at the first party. Cái 40% nó chỉ là cái tỷ lệ phần trăm mà cô bị dính ở cái party đầu tiên thôi. There's also a chance she got infected at the second party. Cũng có tình trạng, cũng có thể có cái cơ hội mà cô bị ảnh hưởng ở cái tiệc thứ hai. Assuming the condition in the second party were the same as the first, the probability of transmission is still 80%. Bây giờ cứ coi như là cái tình trạng của cái bữa tiệc thứ hai đi, cũng y chang như bữa tiệc thứ nhất, thì cái xác suất mà lây nhiễm nó vẫn 80%. Therefore, the overall probability that are going to infected is 40% plus 40 times 1 minus 0.4. What? I don't really understand this one very well, but okay. Cái 1 trừ 0.4 nó là cái gì? What is 1 minus 0.4? Nó không giải Trong công thức của Tuấn Anh, cái 1 trừ 0.4 là cái gì? Nó không giải thích thầy ạ. Em dùng AI này. Oh, you use AI. You use AI. I see. Oh, I see. Let me try to understand. Let us try to understand this one, okay? Yeah. Okay, so what is 1 minus 0.4? Cái chat GPT lúc đầu nó không ra kết quả, sau phải dùng cái AI của Google ấy, cái bot. Oh, you use the AI from Google. What is his name? I can't pronounce. Yeah, em paste cái link Bard. này. Bard. Okay, Bard Google. Okay. Good. You should use these things in order to find out like difficult questions. Yes, but don't abuse it. Okay, đừng có lạm dụng nó là được. Vâng.
Okay, so but what is the 1 minus 0.4 here? Weird, right? Tức là cái 60% là cái gì? One of the 5 people in a party 4 days later. Okay, it's gonna arrive at 42%, but how? It's weird. How can we find this one, right? Làm sao ra được cái này trời? It's still a mystery anyway. Vẫn là một cái thử thách và một cái điều lạ lùng. Okay, let's do this one. Em sẽ bỏ qua câu đó và chọn đáp án nào nhiều nhất. Cứ bỏ đi, thiệt luôn á, bỏ qua để chọn những cái câu nào dễ hơn. Just Dạ đúng rồi. give up the hard one, just do the easy one first, okay? Cái net return á, nó mới chính là cái mình cần để dùng để mà tính cái repayment period. The net return is basically what you should base on to calculate the repayment period, okay? Cái net return một năm là 52.500. So one year net return is 52,500. So look at the cost. It's 1,025,000 something thousand. And divided by the net return, chia cho nó cái net return nó ra. So you should get 19.52 years, isn't it? Chia nó ra nó sẽ ra được là 19,52 năm gì đó, đúng không các bạn? So the answer is none of the above then.
Actually, when you run a business. Net When you run a return sao ra business. 52.000 cho thầy? Sorry. Net Tại vì cái net return sao ra return, cái 50.000? net return nó kêu là nó chiếm khoảng 35% của cái doanh số gia tăng. Mà cái doanh số gia tăng bên trên nó ghi là 150.000 đô la một năm rồi. Suy ra net return là lấy 150.000 nhân cho 35% đó. Thì mình dựa vào cái net return thôi. Net return mỗi năm là 52.500 thì là lấy cái tổng chi phí đó mình chia cái net return nó ra được bao nhiêu năm á. That's my way, okay? I'm not so sure about you. What do you think? Ủa thầy, cái net return nó dịch là gì thầy? Cái trả về, cái tổng trả về á, giống như của đầu tư á. Biết nó gọi là cái gì trong đầu tư nó, I don't have no idea because I don't invest. But nó giống cái tổng trả về so với lại cái đầu tư ban đầu. Okay, so it's about 20 years, isn't it? None of the above then. Không có nào trong đống này hết á, gần 20 năm mà. Okay, let's do this one. Why I feel so hot? Trời nóng dữ vậy. Có phải là giá gốc là 100 không các bạn? Vâng ạ. It's the original price 100 euro. Giảm đầu tiên mà 25%, tức là bây giờ mình phải trả 75% của cái số đó, tức là 0.75. Còn sau đó giảm tiếp 50%, tức là nhân cho 0.5 nữa. So original price is 100 euro then. Okay. Ok, bây giờ chúng ta qua chuyện dãy số nha. Dãy số thì làm sao? Có những điều cần nhớ về dãy số. So we have something to remember about like, you know, sets of numbers, okay? Dãy số. So we have range, phạm vi. It's basically from the lowest value to the highest value. Cái phạm vi, cái range ấy, nó tính từ cái giá trị thấp nhất cho đến cái giá trị cao nhất. Tức là trong cái đống này thì là số 2 là số thấp nhất, số 11 số thấp nhất là số cao nhất nè, thì cái range của nó sẽ là 9. So in this case the range would be from 2 to 11, which is 9, okay? Next one is mode. Mode là giá trị xuất hiện nhiều nhất.
So giá trị xuất hiện nhiều nhất tức là the value that appears the most frequent. Appears the most frequently. Giá trị xuất hiện nhiều nhất trong đây là gì? So what is the value that appears the most frequently here? 9. Chính là số 9. It's 9, right? Very good. We have another term. It's called mean. Giá trị trung bình. So the mean is when you take the average value of the whole thing. Mình chia trung bình cộng ra. Like what is the mean here? Let's say you have 9 plus 9 plus 2 plus 8 plus 11 plus 6 plus 4. And then you have to divide by the total number of value. That is 7 values, right? Phải chia cho tổng số lượng giá trị, tức là 7 cái giá trị này. So the mean here is 7. Trung bình cộng nó ra được là 7 đúng không mọi người? Cộng tất cả lại xong mà chia cho tổng số giá trị. Nó ra được 7, cái mean nó là 7. Giá trị bình quân trung bình á. And there's another thing that is median. Median. Nó gọi là giá trị giữa. The middle value. Giá trị giữa nha. Like you have to base on the lowest and the highest value to find the middle value. Phải tìm dựa vào cái giá trị thấp nhất và cái cao nhất để tính cái giá trị giữa của nó. So here 11 is the highest, minus 2 is 9. Divide by 2, you get 4.5, right? But then you have to plus 2 here to get to the median. Tại vì giữa số 2, số 11 thì cái khoảng ở giữa nó phải là số 6.5 các bạn. Or you can just take the lowest and take the highest and divide by 2. You get 6.5 median, isn't it? Là giá trị nhỏ nhất cộng giá trị lớn nhất chia đôi ra nó sẽ ra giá trị giữa. Đúng không mọi người? Yeah. So in this case, the median is 6.5. Giá trị giữa đây là 6.5. Alright, that's all the thing you need to know about, series. Let's do this one. Moment, need to take my drink. What is the markup rate of the product? So it means like how much has the product been increased in price? Cái sản phẩm được gia tăng giá bao nhiêu, đó là markup rate. Just to be safe, let me check. Markup rate. Dividing the gross profit of a unit, it's sell my price minus its cost to make its purchase or sell, but the cost of that unit. Markup rate, markup percentage là mình lấy cái tổng cái lời á, cái tổng mà lời của một cái đơn vị mình bán được chia cho cái giá thành của cái đơn vị đó. So it's just basically markup percentage is equal to gross profit
divided by cost of the unit. So let's say the cost of the unit is let's say, how much do you have for profit here? $25, right? Cái profit là mình kiếm được lời là 25 đô. Yes. And then divided by the cost is 55. So the markup rate is 3,3. Wait, what? No. It's 45%, isn't it? No. Phải là 25 chia 30 chứ thầy. Oh yeah, because the cost of the Tiền unit is this one. lời chia cho tiền cháp gốc ban đầu mà. Right. Its cost of unit is 30. So gross profit is 25 divided by cost is, so it's about 83%. 3,3. Okay, so yeah, 83.3. This one. Luôn phải kiểm tra là mấy cái khái niệm này nha, vì mình không có quen mấy cái này được. These things are like business kind of terms, so you have to always check Google, you know. Okay, let's do this one. Thôi câu này câu cuối thì mệt lắm mà. That's this one, my last question. I'm very, very tired. Yes, what is that? Are you also tired too? Yes. Of course, everyone is tired. How about we do this one tomorrow? Yes. Okay, let's do this one tomorrow. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.